Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh mì thơm nhờ bơ và món bánh mì bơ Pháp đang rất là được yêu thích nhờ cái vị thơm đặc biệt này. Làm sao để cho bơ thơm dậy mùi nhất khi mà mình nướng bánh xong thì có cách làm rất là dễ mà ít ai để ý tới. Công thức bánh mì Diễm chia sẻ hôm nay rất là đơn giản mà bánh mềm xốp dù để nguội. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì bơ Pháp với Diễm nha. Đầu tiên Diễm chia sẻ về bơ. Nếu mà mình tìm được bơ Pháp thì mình làm nha. Ở Na Uy thì bơ này là bán nhiều nhất và Diễm thấy rất là ngon. Bơ thì Diễm dùng bơ có muối. Nếu mà mình không tìm được bơ có muối thì mình dùng bơ thường, bơ lạc. Nhưng mà khi mà trong công thức mình nên thêm tí xíu muối vào. Bơ có muối khi mà mình cho vào bánh á, giúp cho cái vị bánh nó đậm đà hơn. Đồng thời mình phết lên mặt bánh nó cũng ngon nữa. Đầu tiên á, mình cân ra 60g bơ. Thì để cho khi mà bánh nướng xong á, được thơm mùi bơ nhất á, thì bây giờ mình đi làm cái bơ này cho nó cháy lên tí xíu. Mình để ý đi, nếu mà mình dùng bơ thường á, khi nướng lên cái mùi vị nó chỉ thơm thôi. Nhưng mà bơ một khi mà mình đã làm cho nó cháy một chút á, thì thơm hơn rất là nhiều. Vì vậy ở Việt Nam có cái loại bơ dầu đó thơm hơn là bơ lạnh bình thường. Cho bơ vào trong một cái nồi nhỏ rồi Diễm bật lửa lớn nè. Mình khuấy nhẹ cho bơ tan. Và nếu mà mình làm chưa quen á, thì mình có thể dùng lửa trung bình thôi. Còn nếu làm quen thì mình cứ để lửa lớn. Đó, mình khuấy cho bơ nó tan gần hết như vậy. Rồi mình đợi nha. Mình thấy lúc này bơ sẽ sôi lên. Trong bơ nó có một lượng sữa. Vì vậy khi mà mình nấu nóng lượng sữa này bốc hơi và nó hơi cháy bên dưới làm cho bơ rất là thơm. Đó, Diễm thấy nổi bọt nhiều như vậy thì mình khuấy đều. Và mình thấy bên dưới hơi cháy là mình nhắc khỏi bếp được nha. Khi mà mình nhắc khỏi bếp thì mình thấy bơ sẽ chuyển sang cái màu vàng đậm hơn. Rất là thơm và bơ chảy như vậy cũng giúp cho bánh mì khi mà mình để nguội nó sẽ mềm, nó không có bị khô cứng. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về men. Nếu mà mình có men khô thì mình dùng 8g và men này là men lạc ha. Men dùng cho công thức bánh mì bình thường thôi, bánh mì Việt Nam, những công thức mà không có cần nhiều đường thì mình dùng 8g men khô. Còn hôm nay Diễm chia sẻ cách làm với lại men tươi. Men tươi thì mình mua ở trong siêu thị của Na Uy là có và mình cũng dùng men lạc ha. Một cục men như vậy nó là 50g và công thức cho 500g bột thì mình dùng 25g là đủ. Men còn dư lại đó mình cứ dùng màng bọc thực phẩm mình gói kín và mình để trong tủ lạnh thôi. Và men này á, mình lấy trong tủ lạnh ra thì mình làm liền. Tiếp theo Diễm có 250g sữa tươi và lưu ý là sữa tươi lạnh nha. Hiện tại ở Na Uy đang là mùa hè hoặc là khí hậu của Việt Nam thì khi nhồi bột bánh mì mình nên dùng những nguyên liệu lạnh. Men, sữa, trứng đều lạnh thì lúc mà mình nhồi sẽ dễ đạt hơn. Mình khuấy cho men tan đều trong sữa là được ha. Diễm có thêm ở đây là một cái trứng gà, Diễm cân luôn vỏ là 70g. Trứng gà này là trứng gà size lớn nha. Mình cho vào chung với lại hỗn hợp sữa và men luôn. Về bột thì mình cần 500g và Diễm dùng bột bánh mì hay là bột mì số 13. Hàm lượng protein của cái gói bột mì này Diễm dùng nó là 12%. Để cho bánh đậm đà thì mình có 5g muối, nếu mà mình dùng bơ lạc thì mình dùng 6g. Đường thì mình dùng 50g và đường cát nhuyễn cho dễ tan. Rồi mình cho bơ hồi nãy mình đã nấu chảy đó, mình cho hết vào luôn. Rồi mình dùng cây trộn bột mình trộn cho tất cả những nguyên liệu đều với nhau, cho bột nó hút hết chất lỏng. Như vậy khi mà mình nhồi sẽ dễ dàng hơn. Nếu mà mình nhồi tay thì mình cũng trộn đều như vậy. Mình đậy bột kín lại, mình để bột nghỉ 10 phút rồi mình hãy nhồi ha. Cho vào máy thì Diễm bật tốc độ thấp. Máy Diễm có 6 số thì Diễm để số 1. Máy này công suất là 1700W. Nếu mà máy mình công suất thấp hơn mình có thể để số 2 hoặc là số 3. Và mình nhồi ở tốc độ thấp này trong thời gian là 20 phút. Trong công thức này mình có dùng trứng, vì vậy protein trong bột nó hút ẩm hơi chậm. Nó rất là lâu dẻo dai thì lúc mà mình nhồi ở dưới cái đế thao nhồi đó nó dễ bị dính như vậy. Thì thường khoảng 5 phút ha, mình nên lấy cái đồ phết bột đó. Mình tém bột gọn lại như vậy thì bột nó nhồi nhanh đạt hơn. Nếu mà mình ăn chay mình không dùng trứng thì mình thay một cái trứng gà bằng 50g sữa tươi cũng được nữa. Diễm thấy nhồi bằng sữa hoặc là nước hoàn toàn thì bột nó nhanh đạt, nó nhanh dẻo dai. Đó, cái này là Diễm nhồi được 20 phút nè.
Mình thấy khối bột mềm dẻo, và khi mà mình cầm nguyên cái khối bột lên, nó kéo luôn được nguyên khối bột ha. Mặc dù nó hơi dính ở dưới cái thau nhồi như vậy. Đó, như vậy mới đạt nha. Mình túm bột lại cho thành một khối tròn, ấn vào mình thấy cái độ đàn hồi như vậy là bột nhồi đạt. Bọc bột kín lại và bây giờ mình ủ cho bột nở gấp đôi. Nhiệt độ nhà Diễm bây giờ là 27 độ C thì Diễm thấy Diễm ủ 60 phút là bột nở đạt. Đó, sau 60 phút thì mình thấy bột đã nở căng như vậy. Bây giờ mình mang tạo hình ha, mình cho hết khối bột ra cái mặt phẳng nè. Rồi mình dùng tay đó, mình ép hết cái bọt khí ở trong bột ra. Thì Diễm thấy á, mình dùng men tươi á, bột nó sẽ nở nhanh hơn. Đồng thời khi mà bánh á, mình nướng bánh nó cũng nở xốp hơn nữa. Vì vậy nếu mà mình có men tươi thì mình nên dùng nha. Sau khi ép hết bọt khí ở trong bột thì mình chia bột ra làm 9 phần bằng nhau. Mỗi viên bột á, là 100 g. Rồi bây giờ mình túm bột lại và mình xe bột cho nó tròn chút, để chút nữa mình tạo hình á, được dễ dàng. Đó, mình cứ túm lại thôi. Sau khi mình thấy á, díp được cái mí rồi thì mình để cái bột xuống cái mí bên dưới, rồi mình xoe dài vòng. Như vậy thì cái viên bột nó tròn. Cái này thì cũng không cần làm kỹ lắm ha. Như vậy là xong. Sau khi xe bột xong rồi thì mình đậy bột kín lại và mình để cho bột nghỉ 10 phút. Như vậy lúc mà mình cán á, bột không có bị co giãn, sẽ dễ dàng hơn. Để cho bánh được nở đều và đẹp á, thì Diễm dùng cái khuôn oval nhỏ như vậy. Khuôn này là khuôn MD03 nha. Còn nếu mà mình không có khuôn á, mình để bên ngoài mình nướng cũng được luôn, không sao hết. Diễm thoa tí xíu bơ vào trong khuôn nè, bên dưới và quanh thành khuôn, để khi mà mình lấy bánh ra được dễ dàng. Đồng thời bơ cũng giúp cho cái bánh nó thơm hơn. Và thêm một cách nữa để giúp cho cái bánh thiệt là thơm bơ, đó chính là mình cho bơ vào trong giữa bột. Diễm có 9 cái thanh bơ này, mỗi thanh là 10 g. Cái này là tùy mình chọn nha, nhưng mà mình cho bơ vào trong giữa bánh á, cái bánh mềm, đồng thời thơm hơn rất là nhiều. Mình nên giữ bơ lạnh nha, bơ cứng thì mình tạo hình mới dễ. Cái cục bột mình xe đầu tiên thì mình lấy ra mình cán đầu tiên. Để bột xuống, dùng tay mình ấn nhẹ, sau đó mình dùng cái cây cán bột đó, mình cán cho miếng bột nó dài ra. Cái chiều dài á, khoảng 15 cm là được. Sau khi cán xong á, thì mình sẽ lật miếng bột lên trở lại. Vì bên dưới là lúc nãy mình túm bột thì nó không có được mịn á, mình cho nằm ở bên trong. Rồi mình cho miếng bơ vào và mình cuộn lại thôi. Rất là dễ. Cái miếng bột lúc nào mình cũng để nằm bên dưới ha. Rồi mình túm hai bên đầu của miếng bột lại. Nếu mà mình không có dùng khuôn thì cái miếng bột mình nên cán mỏng chút, để khi mà mình cuốn lại á, nó giữ được cái phơm của bánh hơn. Rồi mình cho vào trong khuôn, lưu ý là cái miếng bánh mình để nằm bên dưới ha. Sau khi tạo hình xong hết rồi thì mình ủ cho bánh nở gấp đôi. Thời gian lúc này sẽ nhanh hơn, từ 30 cho tới 45 phút thôi à. Đây là bánh mà Diễm đã ủ được 45 phút. Mình nên kiểm tra trước khi mình nướng nha. Lúc mà mình ấn vào bột mình thấy nó mềm nè, đàn hồi nhẹ lên. Như vậy thì bột nở đạt. Để thoa lên mặt bánh á, thì Diễm có 2 muỗng canh sữa tươi và 1 muỗng cà phê mật ong. Mình cho mật ong vào rồi thì mình khuấy đều, là mình phết lên trên mặt bánh được. Nếu mình thích mình cũng có thể dùng trứng nha. Dùng cọ đó mình phết một lớp thật là mỏng và đều lên trên mặt bánh. Trong thời gian này á, thì mình đi làm nóng cái lò nướng nha. Lò nướng nóng đủ thì mình cho bánh vào. Sau khi phết đều mặt bánh rồi thì mình rắc đường lên trên, một lớp đường mỏng như vậy sẽ giúp khi bánh nướng xong á, mặt trên nó có cái vị hơi ngọt, đồng thời cũng giòn nữa. Trong công thức á, thì Diễm dùng 50 g đường, nếu mà mình thích cái vị bánh ngọt hơn mình có thể tăng thêm ha, tối đa là 100 g. Đó, mình rắc đều lên trên mặt bánh như vậy. Rồi mình dùng dao lam hoặc là dao bén á, mình rạch ngay giữa bánh một đường như vậy để mình bơm thêm bơ vào đây, giúp cho bánh khi nướng sẽ thơm hơn. Bơ á, thì mình dùng 45 g và cũng là bơ có muối nha. Mình để ở nhiệt độ phòng cho bơ mềm như vậy. Rồi mình cho vào trong cái túi bắt bông kem á, mình bắt cho dễ. Còn nếu không có thì mình cứ dùng muỗng hoặc là dùng dao đó, mình cho bơ vào ngay giữa cái đường mình rạch là được.
Đó, mình nặn một đường ha. Sau khi cho bơ vào xong thì mình mang bánh mình đi nướng liền nha. Khi nướng thì mình cho làm sao bánh nằm giữa lò là được ha. Diễm để ở cái nấc thứ hai từ dưới đếm lên. Và mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong thời gian 18 cho tới 20 phút. Và Diễm không có bật quạt trong lò ha. Nếu mà mình thích bánh thiệt là xốp và khô ráo thì mình nướng bánh cho thiệt là vàng. Còn nếu mà mình thích bánh nó có độ ẩm, nó mềm thì mình nướng vừa vàng là được. Đó, cái này là Diễm nướng 20 phút nè. Mình thấy có bơ chảy ra như vậy, nếu mình thích mình có thể dùng cọ đó, mình phết cái lớp bơ này lên trên bánh lại càng thơm hơn. Diễm lấy bánh ra, Diễm để ở đây và mình để cho bánh nguội khoảng 15 phút thì mình lấy ra khỏi khuôn. Tại lúc này bánh nó hơi mềm. Đó, sau 15 phút thì mình gỡ nhẹ nhàng là bánh tróc khỏi khuôn thôi. Mình ăn liền bây giờ thì phía trên này rất là giòn nha. Tại nhờ cái lớp đường và nó vàng hơn, trong khi ở dưới thì nó mềm. Bánh này Diễm thấy giống như một kiểu kết hợp giữa bánh mì lạc và bánh mì ngọt vậy đó. Bánh mì này mình ăn nóng rất là thơm bơ và ngon. Nếu mà mình để nguội bánh vẫn mềm, nhưng mà để ngon hơn và thơm hơn mình có thể hơ bánh lại ha. Mình ăn thêm chung với lại mứt nè, hoặc là sốt sô-cô-la càng ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh mì này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.